Sau khi thức giấc, Fury nhận ra mình đang đối mặt với sự hiện diện của chúa tể hư vô. Ông là một đấng tối cao, có sức mạnh hủy diệt linh hồn của bất cứ thiên thần và ác quỷ nào, đã chán nản cuộc chiến không hồi giấc của thiên đàng và địa ngục. Chúa tể cõi hư vô quay sang chế giễu cái sự cân bằng mà Fury đang cố gắng phục tùng bảo vệ. Và thử thách sức mạnh của cô bằng một đội quân âm binh nhỏ. Chiến đấu nhiệt tình, cô dễ dàng dọn dẹp đám âm binh. Tuy nhiên, cô chợt nhận ra họ không hề muốn chiến đấu và dừng đánh. This is more than a test of battle. Very well. You will need this. Khen ngợi cho tính tự chủ của Fury, ngài chúa tể ban tặng cho cô sức mạnh của lửa hư không và yêu cầu cô tiêu diệt Abraxas và đem hồn của hắn về đây nếu cô gặp được hắn. Quay trở về nhân giới với sức mạnh mới, Fury và Watcher của mình tiến đến một phế tích của viện bảo tàng. Trong lúc hai người tán gẫu khen ngợi mắt thẩm mỹ và tài năng nghệ thuật của người phàm, họ đã tìm ra con quỷ tội lỗi kế tiếp, đó là Avarice, tội đồ của sự tham lam. Là một kẻ hôi của, hắn đã chọn viện bảo tàng này làm nơi cất chứa chiến lợi phẩm của riêng hắn. Avarice khiêu khích Fury rằng hắn buộc phải thu phí vào cổng của cô vì cô đã bước vào địa bàn của hắn và cái giá là tính mạng của cô. Và thế là cuộc chiến tay đôi diễn ra. Enjoy your collection, Avarice. For one final time! Chiến thắng vẻ vang, Fury thu phục Avarice vào bên trong chiếc bùa tội lỗi. One sinner's life. Rồi một lần nữa bị bắt cóc về cõi âm để gặp mặt chúa tể hư vô. Ngài ta ban thưởng cho cô sức mạnh sấm sét vì cảm thấy cô không bị dụ dỗ bởi tiền tài và vật chất khi chạm trán với Avarice. Fury lần này tò mò hỏi vì sao ông lại tiếp tục ban cho cô sức mạnh và tại sao không cho hết cùng một lúc đi cho nhanh. Nhưng thay vì trả lời, vị chúa tể mở cổng tiễn cô về viện bảo tàng. Tiếp tục nhiệm vụ, Fury trước tiên quay trở lại nơi cô hạ gục Raph. Y như nỗi lo ngại của mình, tâm tích của hắn đã không còn. Những gì còn đó là những cái xác thiên thần và con ngựa yêu quý của cô. Quyết định bước đi kế tiếp của mình là sẽ truy tìm tội đồ của sự lười biếng, Sloth. Tính cách lười biếng và không ham chiến đã khiến cho hắn dễ dàng bị hạ gục và phong ấn.
Hoàn thành nhiệm vụ ở cái chốn dơ bẩn, Fury trở lại với mặt đất và chờ sẵn cô nơi đó, chính là Pride, tội đồ của sự kiêu ngạo. Pride nói lời khiêu khích rằng cô là kỵ binh kém cỏi nhất trong bộ tứ và bảo rằng hội đồng quá coi thường bọn chúng khi cử cô xuống đây. Pride nhận định cô chưa có khả năng đánh bại ả và bảo rằng Fury chỉ nên tìm ả khi tất cả các quỷ tội lỗi khác đã bị thu phục rồi bỏ đi. Sau đó, Fury cùng Watcher bước chân tới căn cứ của các thiên thần để tính sổ chuyện chiến mã của cô bị hạ sát bởi thánh kiếm. Gặp mặt chiến tướng thiên thần Uziel, hắn nói lời lý lẽ với Fury rằng hắn không đủ khả năng để gây chiến với hội đồng, trong khi bản thân mình đang gặp khó khăn. Uziel hứa rằng sẽ giúp Fury truy tìm sự thật một khi rắc rối của mình được giải quyết. Uziel bày tỏ rằng con quỷ tội lỗi Lust, tội đồ của sự dâm dục, đang âm mưu gây dựng đội quân sát sống từ các tử thi của thiên thần và ác quỷ. Nhờ Fury tiêu diệt Lust và hứa sẽ trân trọng lời nói, Uziel tặng cho cô cây boomerang vòng cung Salvation. May this crossblade serve you well in your crusade against Lust. Unchecked, their growing strength will doom us all. Tìm thấy Lust tại một khoang tàu bỏ hoang, Lust mở lời mực ngọt dụ dỗ Fury đi theo phe của ả. Không lung lay trước lời mời hấp dẫn, Fury mở đòn tấn công. Nhưng nào ngờ, từ phía sau, một nhân vật giấu mặt đã nổ súng kết liễu Lust. Bất ngờ người đó là Strife, và cùng lúc World và Death đều có mặt. Họ giải thích rằng tất cả quỷ tội lỗi còn lại đã được Strife giải quyết và bộ tứ có một nhiệm vụ mới. Họ bảo hội đồng đã ban lệnh cho Fury làm thủ lĩnh của bộ tứ trong cuộc chinh phạt mới này và quỳ xuống trước Fury. Nhìn thấy đồng đội của mình quỳ trước mặt mình, cô hơi bất ngờ, vui vẻ, rồi phẫn nộ và nhận ra đó chỉ là ảo giác. Fury thét lên với Lust và bảo rằng nhà ngươi không nên để họ quỳ xuống, và trận chiến thực sự bắt đầu. Trong lúc nảy lửa, Uziel xuất hiện và mong muốn góp sức cho Fury. Tuy nhiên, gã thiên sứ yếu đuối đã bị lời nói của Lust dụ dỗ và đổi phe, khiến cho Fury phải đánh 1 chọi 2. Wouldn't that be lovely? The 7th Legion, alive and whole, restoring glory. Our deal is revoked. No, Uziel! Khi cả Uziel và Lust bị đánh bại, Fury đòi biết được sự thật rằng đằng sau ai đang giúp đỡ lũ thức hình đại tội. Lust đánh chống lại bằng cách hứa sẽ cung cấp vị trí ẩn náu của Envy, nhưng Fury vẫn ra tay kết liễu Lust vì tội từ chối hợp tác, chống đối người thi hành công vụ và thái độ kinh thường trí tuệ của kỵ binh.
Usil lấy lại được lý trí sau đó và cảm thấy xấu hổ và bất lực, đang chờ Fury phán xử vì tội phản bội. Nhưng ngạc nhiên thay, Fury tỏ lòng nhân từ trước Usil vì cô tin rằng có thêm đồng bọn thì sẽ hữu ích hơn. Bởi cô hiện nay dần hiểu ra chuyện gì đang diễn ra sau bức màn bí mật này. Usil's transgression can be forgiven once. My word may hold no weight, but my life is yours, Fury. If I learn of any plotting against you, I will relay the information. Lần thứ 3, Fury lại bị lôi vào âm giới gặp chúa tể hư vô. Lần này càng hài lòng hơn với tiến triển của cô. Các cuộc gặp mặt này dần khiến cho cô nhận ra những chân lý sống và hiểu rằng những thói quen cũ của cô đã ngăn cản sức mạnh tuyệt đối của cô phát triển. Vị chúa tể tặng cho Fury sức mạnh của từ trường và tiễn cô về lại trần gian. Vibrates in my hand. I don't understand. When the time comes, you will know when and how to use it. No, not yet. Với sức mạnh mới của từ trường, Fury có thể tới được đáy vực thẳm, nơi Gluttony, tội đồ của sự phàm ăn đang ẩn dật. Fury được chào đón bởi một bàn ăn thịnh soạn, nhưng cô quá thông minh để bị lừa bởi loại ảo giác hạ đẳng. Perfectly fake. Mistress, you must awaken. You must come back. Nice try, but lust already tried that. Gluttony. Gluttony ngạc nhiên vì chưa có con mồi nào thoát khỏi ảo giác của mình. Gluttony bày tỏ rằng mình vẫn chưa ăn no và không hề có ý định bị tiêu diệt. Cuộc đàm thoại kết thúc sớm khi gã quái vật ở ga đầu của chiến mã Rampage, khiến cho Fury vô cùng phẫn nộ. Sau một hồi chiến đấu, Gluttony rút trở về dưới đáy hồ, nhưng Fury vẫn truy đuổi cho đến cùng. Sức mạnh từ trường giúp cô duy trì sự linh hoạt dưới nước và tạo cơ hội triệt tiêu con quỷ. Sau khi thu hồi Gluttony vào bùa tội lỗi, Fury bị cuốn vào cõi âm một lần cuối cùng. There are so few prizes left in the world. Isn't that sad? Chúa tể hư vô ban cho cô sức mạnh cuối cùng, ngưng động hư vô. Ngài cáo từ Fury và bảo rằng nếu có gặp lại lần nữa thì sau cuộc gặp mặt đó chỉ có một trong hai sẽ sống sót. Horseman, in our next encounter, only one of us will survive. Be gone. Cuộc hành trình của Fury kế tiếp là đi tính sổ lại với Raph. Quãng đường truy tìm Raph đã đưa Fury đến một pháo đài, nơi mà Abraxas đang đóng đô và đang được tiếp tục xây dựng. Hắn cảnh báo Fury rằng chúa tể hư vô còn nguy hiểm hơn bất cứ ai, và quỷ vương kẻ hủy diệt, The Destroyer, sẽ là người duy nhất chấm dứt thế chiến này. Abraxas hy vọng sẽ trở thành cánh tay phải của kẻ hủy diệt khi ông tái sinh. Fury lúc này phải lựa chọn
Một là kết liễu Abraxas ngay bây giờ, hoặc là phải đối mặt với chúa tể hư vô về sau. Quyết định trân trọng lời hứa của bản thân, Fury ra tay tấn công Abraxas và thành công lấy được mạng của hắn. You're on the wrong side of history, lady. I'm no one's lady. Mistress, this would be a fine time to leave. Sau khi hoàn tất việc của mình với Abraxas, nữ kỵ binh tiến tới địa bàn của Raph. Wrong. Beautiful you are, especially when you're this angry. Dù Raph giờ đây hung tợn hơn xưa, Fury sau bao giai đoạn đã mạnh vượt xa hắn. Where is your anger? How can you fight without anger? Kết thúc trận đánh mà không hề tỏ vẻ tức giận, con quỷ giữ bàng hoàng trước một Fury hoàn toàn khác biệt và bại trận. Thu phục được Raph, Pride chính là con quỷ tội đồ cuối cùng để cô kỵ binh thu phục. Nhưng trước hết, Fury phải quay lại âm giới bằng sức mạnh của riêng mình để hỏi cho rõ sự việc với chúa tể hư vô. Khi đến nơi, vị chúa tể chào đón Fury và gầy dựng nên một bức tường giữa hai người, ngăn cách Watcher ra khỏi cuộc chạm trán. Ngài giải thích rằng đây là cơ hội duy nhất để cô chấm dứt Ngài trước khi kế hoạch của Ngài đi đến hồi kết. Trước đây, Ngài từng là một trong những thành viên của hội đồng. Ngài bỏ đi vì Ngài đã quá chán nản công việc xét xử lúc nào cũng chỉ loay hoay quanh thiên đàng và địa ngục. Hội đồng theo thời gian đã quên lãng đi lợi ích của loài người nhỏ bé. Chính vì lý do này, ông âm thầm rời bỏ vị trí và ra tay chấm dứt mâu thuẫn theo cách riêng của mình. Ông tin rằng vương quốc loài người chính là mấu chốt cho sự cân bằng và hòa bình, và ông là một trong số ít không coi họ như một mối đe dọa. Một thế lực bí ẩn thì đang không như vậy. Chúng xem nhân loại là một mối đe dọa và cố gắng xóa sổ chúng. Kết quả là dẫn đến cuộc chiến cuối cùng diễn ra sớm hơn dự định, và kết cục là loài người sắp bị tuyệt chủng. Tuy rằng không có chứng cứ, ông đồng thời cũng tố cáo hội đồng đã biết những thông tin này và vẫn để cho việc này diễn ra. Vị chúa tể nhắc Fury thêm một lần nữa rằng bất kỳ ai cũng phải chọn phe của mình, và ông đã chọn theo phe của Fury. I choose. Fury quyết định lựa chọn sự sống, và để cho ông giữ lại mạng của mình, chúa tể hư vô biến mất trong khói trắng và để lại một tảng đá điêu khắc kỳ bí. Không lâu sau đó, Fury tiến đến gặp Pride và được chào đón với một lời mời hợp tác để tiêu diệt kẻ thù chân chính, đó là hội đồng. Pride thổ lộ rằng chính hội đồng là người đã đưa cô vào án tử khi giao cho cô nhiệm vụ này nếu như cô không nhận được sự trợ giúp, và chính họ là người đã hạ sát Rampage và đổ tội cho bọn thiên thần.
Pride muốn cùng Fury tiêu diệt hội đồng và cùng nhau cai quản sự cân bằng. Fury từ chối và cả hai rơi vào trận chiến tưởng như là hồi kết. Khi Pride bị hạ, ngạc nhiên thay, ả Watcher từ phía sau lộ diện mình là Envy trong lớp cải trang. Watcher? Always so pretty. I used to be so jealous of you, sister. Envy. No. Ả sử dụng bùa tội lỗi của mình để phong ấn Pride lại và cướp đi một phần lớn sức mạnh của Fury. It was all true. Yes, all of it. I envy that ignorance. Bliss, is it not? You know what else I envy? Your power. And thanks to our mutual benefactors, that power is mine! Ả tiết lộ rằng ngay từ đầu Fury đã là con cờ trong bàn tay của ả, vì ả biết được âm mưu của hội đồng là để kỵ binh và thất hình đại tội kết liễu lẫn nhau, nên ả đã lập kế hoạch thu thập sức mạnh của tất cả để tiêu diệt hội đồng. Fury rơi khỏi tòa lâu đài trên không trung và được loài người cứu giúp mang về Haven. Ngồi cạnh cô khi cô thức tỉnh là chàng trai nóng tính trước kia tên Jones. Tuyệt vọng trong thất bại, Fury mất hết ý chí chiến đấu và mục đích, nhưng Jones đã trấn an và củng cố lại tinh thần của cô. And I remain stranded on Earth, so when you speak of hope, human, I cannot concur. All hope is lost. No. Haven is built on hope. Come, speak to Ulthane. You'll see. Sau đó, chàng trai dẫn cô lại một cánh cổng kết giới mà Ulthane đã chế tạo ra và nó có thể đưa cô đến chỗ hội đồng. Tại đó, Envy đã và đang sử dụng sức mạnh của Fury để tạo ra các binh khí giống như bộ tứ kỵ binh để chiến đấu với hội đồng, mong muốn đưa thế giới trở về thời loạn lạc để ả có thể độc chiếm tất cả. Fury dịch chuyển đến chiến trường, yêu cầu hội đồng câm miệng để cô chấm dứt cuộc chiến. It's over, Envy. You have failed. Kill her, horseman. We command. Oh, shut up! You command nothing but my scorn, and you will know my fury soon enough. Yield or die!
envy. Sau khi đánh bại Envy và lấy lại được sức mạnh của mình, hội đồng quay sang tính sổ với cô vì đã làm trái lệnh. Nhưng cô từ chối khuất phục và đem mảnh điêu khắc kỳ bí ra đe dọa hội đồng. Thấy được nó làm cho họ run sợ. No, that would be pride. This is truth. And the truth is, this can destroy you. You'll never find out. Cô mãn nguyện và phá vỡ chiếc bùa tội lỗi để đánh lạc hướng và đào thoát. Quay trở lại với Haven, nơi mà hiện đang bị tấn công bởi một đoàn quân được dẫn dắt bởi kẻ hủy diệt. Uthen thuyết phục Fury phải là người hộ mệnh cho những loài người cuối cùng và dịch chuyển đến một nơi an toàn. Vào giây phút trước khi cô dịch chuyển theo loài người, Strife hiện thân từ lốt cải trang là Jones. Cô nở nụ cười với Strife khi biết rằng người anh của mình là người thôi thúc mình trong suốt hành trình vừa qua. Kết thúc mấu chốt hiện tại của game Darksiders 3, nhà phát hành đã rất khéo léo khi đưa chi tiết Strife giả dạng lốt người để hỗ trợ loài người và song song thôi thúc Fury. Điều này lại làm cho ta tò mò hơn rằng Strife có mối quan hệ như thế nào với Uthen và vì sao chàng kỵ binh cua ngầu nhất của chúng ta nắm bắt được mối đe dọa to lớn hơn để lẩn tránh hội đồng. Tiếc là không còn cách nào khác ngoài việc đợi chờ Darksiders 4 để giải đáp mọi thắc mắc. Nhưng trước đó, các anh em hãy tiếp tục ủng hộ Maximon và theo dõi dòng cốt truyện của Darksiders 2 trong video sau nhé.